Vlad diễn Monorise. Chào hai bình luận viên Biên Cương và Tiến Dũng. Xin hai anh cho biết cái cảm xúc của hai anh khi mà bình luận ở cái phút cuối cùng, khi mà U23 Việt Nam đem lại lịch sử cho cổ động viên, thì hai anh cũng đem lại lịch sử trong cái khoảnh khắc mà bình luận cho người hâm mộ theo dõi trực tiếp. Thì hai anh, cảm xúc của hai anh lúc đấy như thế nào? Tiến Dũng trước nhỉ? Cương trước. Xin kính chào quý vị khán giả. Tôi nghĩ rằng tôi, Tiến Dũng hay bất kỳ bình luận viên nào khác yêu bóng đá Việt Nam hay bất kỳ bình luận viên nào khác của Ban Thể thao của Đài Truyền Việt Nam thì khi bình luận cái khoảnh khắc lịch sử đấy thì chắc là đều có cái sự xúc động. Bởi vì là mà cũng chẳng riêng gì bình luận viên trong cabin đâu, chắc là khán giả truyền hình cả nước hàng triệu người khi mà ngồi trước màn hình TV thì cũng trải qua cảm xúc như thế. Vì cái sự xúc động nó là một cái cảm xúc mà theo như cá nhân tôi trải qua thì nó là một cái sự dồn nén. Chúng ta bị dồn nén trong hơn 90 phút, đội bạn tấn công dồn dập và chúng ta gồng mình chiến đấu như những chiến binh, và rồi khi cái thành quả nó đến thì cảm xúc nó tự nhiên đến. Ví dụ như cá nhân tôi chẳng hạn, cũng bình luận với anh Tiến Dũng cái trận mà chúng ta thua Indonesia ở bán kết AFF Cup 2016 chẳng, cũng là một cảm xúc dồn nén khủng khiếp ấy. Bởi vì là chúng ta đá rất tốt nhưng cuối cùng bị thua ở những bàn thua khó hiểu, không hiểu nổi, nhưng rồi chúng ta được trả lại những gì mà chúng ta xứng đáng nỗ lực, thì cái khoảnh khắc Vũ Minh Tuấn chẳng hạn nó cũng tạo ra cho chúng ta cảm xúc. Nhưng lần này thì còn tuyệt vời hơn nữa, vì sự dồn nén đấy không chỉ tạo nên cảm xúc mà còn tạo nên một thành tích rõ rệt, và chúng ta đã góp mặt ở vòng tứ kết. Nhưng tôi xin nhấn mạnh lại, đấy là tôi, Tiến Dũng hay bất kỳ ai khác, bất kỳ bình luận viên nào khác của Đài Truyền Việt Nam, của Ban Thể thao đều sẽ trải qua những cảm xúc như vậy, cũng giống như hàng triệu người hâm mộ mà thôi. Thế còn anh Tiến Dũng? Tôi thì cũng có cái cảm giác, cũng có những cái cảm giác nó cũng rất là đặc biệt. Rõ ràng là những cái cảm xúc thì nó đến tự nhiên, chứ chúng ta không thể bắt ép được cái cảm xúc nó phải như thế này như thế kia. Tôi và anh Biên Cương thì cũng đã song ca với nhau rất là nhiều những cái trận đấu rồi, cả Champions League trước đây, cả World Cup, cả Euro, rồi AFF Cup, và cái trận đấu ngày hôm qua là U23 châu Á, một trận đấu lịch sử. Thì đúng là những cái trận đấu có đội tuyển Việt Nam, có những cái đội tuyển của Việt Nam tham dự, thì nói cái cảm xúc nó rất là khó diễn tả, và mỗi cái trận đấu nó lại mang lại cho chúng tôi những cái cảm xúc, những cái cảm giác rất là khác nhau. Hôm qua là một cái cảm giác phải nói là rất là đặc biệt. Nó không chỉ là vì đấy là một cái trận đấu lịch sử của bóng đá Việt Nam, của U23 Việt Nam, mà nó là một cái cảm xúc phải nói là hết sức lo lắng này, hồi hộp này, rồi chúng tôi thở phào mỗi khi mà cái cơ hội nguy hiểm của Syria nó trôi qua mà nó không thành bàn thắng, thì chúng tôi thở phào. Và thậm chí là tôi có một cái giây phút mà tôi không thể giữ được mình, không thể. Anh Dũng là không dám nhìn vào màn hình TV nữa, tôi nhắm mắt và tôi chạy ra khỏi phòng cabin. Lúc đấy là anh Dũng chạy ra đấy. Tôi là còn bản lĩnh hơn, là còn ngồi lại đấy. Lúc khoảng sau đó thì 10 giây trước khi còi nó là Dũng chạy ra ngoài. Và thậm chí bạn thấy trên màn hình TV, ngay cả huấn luyện viên bản lĩnh như ông Park Hang-seo cũng nép ra phía sau của khu kỹ thuật và không dám nhìn vào trận đấu nữa. Thực ra thì tôi xin phép nói thêm một chút nữa là nhân cái buổi livestream này thì tôi cũng xin phép được nói một điều, đấy là để nếu mà có khán giả nào mà thấy rằng hôm qua các ông hình như không còn là bình luận viên nữa, hôm qua chúng tôi không còn là bình luận viên, vì tôi là khán giả, khán giả là người hâm mộ, là một trái tim đồng hành của tuyển đội U23 Việt Nam. Vì nếu để ý những cái ngôn từ chúng tôi sử dụng đấy không phải của bình luận viên, ví dụ tôi còn hô là tiếng còi đâu rồi, còi ơi phá lên đi, tức là lúc ấy thực sự mình cũng hiểu rằng về nguyên tắc thì bình luận viên câu chữ nó phải chuẩn chỉnh hơn. Nhưng lúc ấy tôi nghĩ rằng tất cả khán giả người hâm mộ đều thông cảm với chúng tôi, vì lúc ấy đến ông Park Hang-seo cũng như một đứa trẻ, rất nhiều những người hâm mộ nói Việt Nam như những đứa trẻ, và chúng tôi lúc ấy cũng lại như những đứa trẻ con thôi, vì cái cảm xúc nó đến là khiến cho chúng ta quên đi tất cả. Nhưng tôi nghĩ rằng đấy là điều tuyệt vời nhất của bóng đá. Cảm xúc, những cái cảm xúc mà thể thao mang lại, đặc biệt là bóng đá thì nó luôn rất là khác. Đúng rồi. Lúc đấy thì anh Tiến Dũng đã xúc động và ra ngoài rồi. Thế còn anh Biên Cương, độc giả và khán giả thấy anh có vẻ như là đã khóc, đã nghẹn lời, thì có đúng là anh đã khóc không ạ? Tôi cũng lúc đấy thì anh Dũng ra thì tôi cũng chỉ thấy tự nhiên không thấy đồng chí đá cặp với mình đâu. Và lúc ấy tôi cũng không biết luôn là lúc ấy tuyển thủ quốc gia Phạm Như Thuần đang xuất hiện ở trong cabin bình luận, vì là đang mải tập trung vào trận đấu. Và thực sự là lúc đấy là khi mà tiếng còi vang lên thì nó nước mắt thực sự nó đã trào ra. Mặc dù rất là cố, vì tôi thực sự là tôi cũng rất là không muốn
là mình thiếu đi kiềm chế, vì dẫu sao mình vẫn hiểu rằng mình đang làm trên sóng truyền hình quốc gia. Thế thì nhưng đúng thực sự là không kiềm chế được, vì như tôi đã nói, nó là cái sự dồn nén, nó là sự dồn nén, vì nó xuất hiện một cách rất là tự nhiên. Nó dồn nén khủng khiếp ấy, các bạn cứ thể hình dung là những cái giây cuối, nhất là khi mà biết là thế nào cũng bù giờ nhiều, nhưng tôi chỉ nghĩ khoảng 2 phút thôi, ai ngờ 4 phút rồi xuống những tình huống, bởi vì các bạn biết rằng bóng đá nó mong manh lắm. Chúng ta vẫn đang phòng ngự tốt đấy, nhưng đội bạn, lối đá của bạn đúng chứ không có gì đặc biệt, nhưng mà trong bóng đá nhiều khi chỉ là một cú tạt bổng vào trong thôi, một chút sơ sẩy hoặc một cú chạm đầu chính xác của đội bạn là mọi thứ có thể thay đổi. Thì các bạn chắc là khi theo dõi trận đấu cũng hiểu rằng cái sự dồn nén nó khủng khiếp như thế nào, và khi thành quả đến thì đúng là ngôn từ chính xác nhất trong hoàn cảnh này nó là vỡ òa. Thưa hai anh Biên Cương, anh Tiến Dũng, anh có thể so sánh cái cảm xúc của trận đấu hôm qua với series U23 series với cái khoảnh khắc mà Việt Nam vô địch AFF 2008 khi mà Việt Nam vô địch? Cái 2008 ấy thì tôi thực sự là khán giả, tôi là khán giả chứ tôi không có may mắn được bình luận trận đấu đó. Còn hôm qua thì rõ ràng là tôi sống trong cảm xúc của cả một người làm nghề, của một bình luận viên trong cabin giữa 4 bức tường và một khán giả xem qua truyền hình. Thực sự phải nói là đó là hai cái cảm xúc hoàn toàn khác nhau. AFF Cup 2008 thì chúng ta cũng là đi vào lịch sử, nhưng đó là một cái đấu trường ở khu vực, một cái giải đấu nó thấp hơn. Còn hôm qua là một cái cảm xúc mà chúng ta gần như là vừa bơi qua khỏi cái ao và ra một cái biển lớn, thì cái cảm xúc nó cũng khác so với 2008. Anh Dũng thì thiên về chuyên môn, tôi thì may mắn hơn anh Dũng là được sống trong cả hai khoảnh khắc đấy. Tôi cũng là một trong hai bình luận viên cùng với bình luận viên Khắc Cường bình luận cái trận chung kết lượt về AFF Cup 2008 đấy. Thì tôi thấy rằng cái khoảnh khắc đấy dù nó là chuyện của 10 năm trước nhưng nó vẫn như mới hôm qua, vì là nó cũng là một cái thời khắc, cũng là một sự dồn nén khủng khiếp, vì là đội bạn cũng dẫn chúng ta 1-0 rồi, chúng ta cũng ghi bàn ở phút bù giờ gần như là cuối cùng, và bàn thắng quyết định của Công Vinh đấy nó cũng là một cái khoảnh khắc, tôi nghĩ cũng là một khoảnh khắc lịch sử. Bóng đá thì cái sự so sánh nhiều khi nó rất là khập khiễng, nhưng chỉ biết rằng là những khoảnh khắc sẽ mang đến cho chúng ta cảm xúc, và những khoảnh khắc ấy sẽ mãi là những khoảnh khắc lịch sử của chúng ta, và chúng ta cũng hiểu rằng cái giá trị của nó cũng rất là khác nhau. Chúng ta cũng nhiều khi chúng ta cũng thấy rằng nếu như so sánh về mặt ảnh hưởng thì chúng ta thấy là ví dụ như ở cái giải châu lục này chẳng hạn, thì báo chí thì không chỉ dừng lại Đông Nam Á nữa, châu Á, Australia rồi là FIFA, tức là cái mức ảnh hưởng của nó lớn hơn, nó là một cái sự ghi nhận. Nhưng mỗi một cái khoảnh khắc nó có một giá trị lớn hơn. Nếu như kia cái khoảnh khắc thời của 2008 nó là cái đỉnh cao lúc đó với bóng đá Đông Nam Á, thì đối với tôi cái khoảnh khắc mà chúng ta vượt qua cái vòng bảng này nó giống như ông Park Hang-seo nói, đó là sự bắt đầu. Ở thế hệ này bây giờ nhiều cầu thủ mới 19, 20 bắt đầu chạm tuổi 23 bước sang 24, họ sẽ là nòng cốt của đội tuyển quốc gia trong 5, 6, 7 năm nữa, thì đấy nó là cái sự bắt đầu. Thì đó mới là điều mà chúng ta quan tâm nhiều nhất. Một câu hỏi cuối dành cho hai anh ạ. Hai anh liệu có tiếp tục bình luận trong trận đấu với U23 Iraq sắp tới không? Cái này thì chúng tôi vẫn phải chờ sự phân công của lãnh đạo. Tuy nhiên cái điều mà tôi muốn nói đây cũng là chắc anh Dũng cũng rất là đồng cảm, đấy là Đài truyền hình Việt Nam, ban thể thao thì luôn muốn đồng hành cùng bóng đá Việt Nam, luôn muốn mang đến những điều tốt đẹp nhất cho người hâm mộ, và dù là tôi hay bất kỳ bình luận viên nào thì chúng tôi cũng tin rằng chúng tôi đều khát khao được đồng hành cùng khán giả, muốn chạm được cùng vào những cái nhịp của khán giả để truyền tải những cảm xúc, vì khi đấy tất cả đều đồng điệu, thì đấy là điều quan trọng nhất. Và chúng tôi rất là vui vì chủ trương mua bản quyền của lãnh đạo đài, và cùng với đó quyết tâm của ban thể thao muốn mang đến những cái sự thay đổi trong phong cách bình luận, cách thể hiện của chúng tôi, và cái sự đồng hành đó của Đài truyền hình Việt Nam, của ban thể thao đã mang đến kết quả, thì đó mới là điều quan trọng nhất. Còn ai bình luận thì tôi nghĩ rằng nó cũng đều là những cái người với rất nhiều những khát khao, tâm huyết và đam mê bóng đá. Xin cảm ơn hai anh đã chia sẻ với fanpage của VTV News Đài truyền hình Việt Nam. Và xin cảm ơn bạn, và xin chúc các độc giả, khán giả của Đài truyền Việt Nam sẽ luôn đồng hành với bóng đá Việt Nam, với Đài truyền Việt Nam, với ban thể thao, và chúng ta hy vọng sẽ còn có nhiều khoảnh khắc lịch sử như là buổi tối ngày hôm qua, đúng không? Vâng, xin cảm ơn hai anh.